Họ yêu nhau nồng thắm, họ tỏa sáng. Nhưng cuộc sống ồn ào vội vã đã cuốn bay hết thời gian riêng tư mà lý ra vợ chồng nên dành cho nhau. Chính vì vậy, Trăng Mật Diệu Kỳ ra đời. Em lấy anh Bình, em thấy mình lấy đúng người rồi. Có một đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau. Đó là người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà. Anh có làm cho chị Phương giận lâu không? Chắc chắn là phải có. Thấy cũng buồn, thấy cũng tuổi, sao mình cứ nuôi vui một mình. Tại chồng chưa đủ thương vợ. Đây là một chuyến đi để vợ chồng thâm nóng tình cảm. Diệu Kỳ là để vợ chồng thêm yêu thương và hiểu nhau hơn. Sau khi cùng bước lên chuyến xe Trăng Mật Diệu Kỳ thì cả hai gia đình đã có những màn kể xấu nhau siêu hài hước và phần trả lời những câu hỏi hiểu ý siêu bá đạo. Nhưng qua đó cũng là để chồng và vợ cùng hiểu nhau hơn, khắc phục và hạn chế để hòa hợp trong cuộc sống hôn nhân gia đình. Liệu họ đã trải lòng hết những điều chưa hài lòng ở người bạn đời của mình? Mời quý khán giả cùng tiếp tục đón xem câu chuyện của họ. Buổi tối tại Tram Villas Resort, hai đôi vợ chồng sẽ đối chéo thành viên để cắm hoa và trang trí trái cây chuẩn bị cho bữa ăn tiếp theo. Đảm nhận nhiệm vụ cắm hoa đó chính là Ngọc Lan, bà xã của diễn viên Thanh Bình cùng ca sĩ Đăng Khôi. Hồi lúc đầu em rất là sợ là mình chia sẻ với người lạ mình khó lắm. Nhưng mà không ngờ là khi mà gặp hai anh chị đã tạo cho tụi em có một cái cảm giác rất là thoải mái. Hai cặp cũng rất là hợp tính cách của nhau. Trời ơi, anh ơi đẹp quá. Wow, trời ơi. Còn bên này là bà xã của Đăng Khôi, Thủy Anh cùng với ông xã của Ngọc Lan là diễn viên Thanh Bình đảm nhận việc trang trí trái cây. Yêu cầu của chương trình là gọt một trái dưa hấu thành hình con sư tử. Ủa, sao lại có rau? Rau nữa nè. Có bắp cải thảo nữa hả? Wow. Rồi vậy. Khó Trời ơi, vậy? toàn cái khó à. Trong khi bên này đang choáng váng với hình mẫu khá khó do chương trình đưa ra, thì tại bãi biển, Đăng Khôi và Ngọc Lan đã bắt đầu tám chuyện. Tụi em đến với nhau á, nó đi nguyên một cái vòng, cuối cùng tụi em lại về lại với nhau. Cho nên là tụi em trân trọng cái điều đó nhiều hơn. Rồi tụi em không có bị mất cái khoảng thời gian là phải tìm hiểu nhau nữa. Hồi trước giờ em thích là em lấy một cái người đàn ông mà họ có cái sở thích coi phim giống em á. Mà anh Bình á, ảnh rất là giỏi nha, ảnh coi phim từ hồi nhỏ, tại vì hồi nhỏ nhà ảnh là làm băng đĩa mà. Cho nên khi mà ảnh coi phim cái ảnh nhớ, và ảnh là một cái người lựa phim cho em cực kỳ hay. Cho nên khi mà em lấy ông này là em thấy mình lấy đúng người rồi, mình lấy đúng người rồi. An tâm lắm. Lan đặc biệt là Lan rất hay nhõng nhẽo. Dạ. Nhõng nhẽo dữ lắm. Ôi Thì anh trời phải cảm thấy ơi. hạnh phúc vì đang Mà- còn yêu mình thì mới nhõng nhẽo như vậy. Thôi đi, đâu phải lúc nào cũng như mèo con. Nên anh không biết chứ bây giờ đi lên đoàn phim á, khi có mình á thì cổ nghiêm túc lắm. Không có một cái là trời ơi giỡn suốt ngày luôn. Không, nhưng mà những cái giỡn đó Cái mà điều- vô hại thì rất Không, là tốt đấy, vô tại hại vì thì nó không giúp có. cho con người mình sẽ trẻ Tại vì lâu. thì anh chưa thấy trên mạng có đó. Suốt ngày quay ba cái clip cả tưng không có điên. Mình đang cần những cái đấy đấy, vì đôi khi cuộc sống Cái tính vợ cách mỗi chồng người mà làm rồi sao công mà- việc khiến mình stress quá, mình không có thoải mái được. Ở đây anh chia sẻ rất là thật lòng, không biết gia đình em có như thế hay không. Bắt đầu đến năm thứ 3 thì hai vợ chồng cũng có nhiều cái mâu thuẫn. Thì mình bắt đầu thấy là có nhiều cái tính cách vợ mình không thích từ mình. Vợ giống như là mình làm cái gì vợ cũng không có vừa ý. Và có một thời gian vợ anh cũng nói như vậy với anh là tại sao trong mắt của chồng á, vợ ngày xưa thì làm cái gì chồng cũng thấy vui, mà sao giờ làm cái gì mà chồng cũng không có đúng ý chồng. Vợ anh đang nấu một cái công thức như thế này rất là ngon rồi, vợ anh lại muốn đổi mới đi. Nhưng lúc anh ăn thì anh lại bảo ồ cái này nó chưa ngon vợ ạ. Thì cô lại buồn. Có một đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau, thế là hai vợ chồng cũng bị stress lắm. Người đàn ông mà anh cũng hơi gia trưởng một chút. Anh muốn rằng là có những lúc mà anh muốn góp ý vợ mình ngay tại lúc đó. Nhưng mà đôi khi có những lúc mà vợ mình cảm xúc không kiềm chế được thì vợ chồng mình lại dễ bị tranh luận quan điểm. Nhiều khi là anh ấy cũng cầu toàn quá. Wow. Em nhận thấy rằng đời sống vợ chồng ấy,
càng về sau thì cảm xúc nó sẽ không thể nào nói là như những ngày đầu được. Anh Khôi anh ấy rất là thương vợ con, nhiều khi anh ấy muốn mọi thứ phải theo ý mình cơ. Mà ví dụ như mà Thủy Anh nói góp ý về những cái chuyện tự ái của ảnh thì ảnh có Góp ý là phải lượn lời lắm ấy. mười mấy năm qua có cái trận nào mà gọi là to tiếng với nhau mà căng thẳng tới mức không nhìn mặt nhau 1-2 ngày em? Thường thì chỉ là cái hồi mà trước khi có con thì cãi nhau là hết mình luôn á. Nhưng mà sau khi có con rồi mà mình đã xác định là đã là gia đình ấy, thì hai vợ chồng đặt ra cái nguyên tắc là không có cãi nhau quá 1 ngày. Khi giận nhau á, rồi Là mình không giận lâu thì ai sẽ là người làm nên cái việc là không giận lâu. Cái đó mới là quan trọng. ở trong nhà là luôn luôn là anh luôn luôn là người xin lỗi đầu tiên để làm lành, dù bất cứ là đúng hay là sai, hay dù là bất cứ như thế nào. Từ khi mà em có anh Bình, cái em phát hiện ra một điều là vợ chồng thì không có nên hơn thua ai đúng ai sai. Chính xác. Đã là vợ chồng thì không chỉ yêu thương mà còn rất cần sự nhường nhịn và lắng nghe nhau. Vậy nên Thanh Bình đang rất muốn gửi lời nhắn nhủ đến vợ. Có cái này mình cũng chưa nói với Lan, tự chưa nói được á. Không biết Thủy Anh nhìn ra hay không, nhưng mình nóng lắm. Cũng có vài lần làm cho Lan buồn. Và những lần đó thì mình cũng là người chủ động hòa giải, nhưng mà chưa bao giờ mình xin lỗi Lan về những chuyện đó. Vậy là anh lại một trường phái khác hơn với Đấy. anh Khôi. Thực ra mình hay chọc Lan á, nói trời ơi, có người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà, hoàn toàn là một mẫu người không phải là phụ nữ của gia đình. Em thích được nấu ăn, thích biết nấu. Thích là mình sẽ nấu một cái bữa thật là ngon cho ảnh ăn. Mà mỗi lần mà em vô bếp thì ảnh kêu là thôi anh Bình á, mình làm cái gì mà nó chậm chạp một cái là nhào vô làm. Lan là một người phụ nữ của công việc, năng lượng của chị để cho công việc thôi, chứ chưa bao giờ mình ép Lan là em phải đi học nấu ăn đi. Tại sao em không có biết làm lau nhà, rửa chén hay giặt đồ gì hết vậy? Mà dĩ nhiên trong thâm tâm một người vợ em vẫn bị em vẫn gọi là áy náy về cái điều đó. Em rõ ràng là một người không hề giỏi trong bếp núc. Em chăm con cũng dở nữa. Từ lúc mà Louis nó sanh ra cho tới 7 tháng là toàn ba nó tắm thôi. Dù vợ còn vụng về rất nhiều trong công việc nhà và chăm con, Thanh Bình đều cảm thông và chia sẻ. Nhưng vẫn còn vấn đề khiến anh chồng này rất lo lắng cho vợ của mình. Cái này nè, bình tĩnh nhờ Thủy Anh nè, người ta lo xa là tốt. Nhưng mà Lan thì lo xa một cách quá đáng. Thậm chí bây giờ con nó chỉ mới có 10 mấy tháng thôi. Lan lo tới cái lúc mà nó 30 mấy tuổi luôn. Ngủ vì những cái chuyện rất là đơn giản, ví dụ cho con học trường nào đây, rồi cái trường đó có được không, mình chở Lan đi coi. Tới bây giờ là cũng gần có 10 trường rồi đó, nhưng mà vô trong trường bắt đầu là đi soi đi kia, đi rồi phỏng vấn người ta giống như là một cái gì đó ghê gớm lắm. Bị lo lắng thái quá mà thành ra là ảnh hưởng tới sức khỏe và ảnh hưởng tới cái cuộc sống của mình luôn. Đấy, cái đó thì mình cần cái người có kinh nghiệm như là Thủy Anh góp ý, chứ mình nói đôi khi đàn ông nói thì cổ cứ nghĩ là đàn ông không có biết gì, tâm lý phụ nữ là như vậy, nhưng mà nó đang ảnh hưởng đó. Đúng rồi. Tôi sẽ góp ý cho Lan, tại vì mình sẽ thay đổi khi có em bé thứ hai. Nào nào có thể với mọi người vậy, nhưng mà tới Lan chưa chắc à. Cô này cô lo là cô lo tới luôn. Nó hấp dẫn mà. Đi thôi. Ok. Hello, wow đẹp thế. Trời đẹp quá vậy. Cái này là không có thời gian đó, chứ có thời gian là Dữ rồi đấy. bí mật ở bên dưới nữa, chứ không phải là về không đâu. Mình đem ra bàn ăn đi, đúng rồi. Vô. Rồi chúng ta đã có một ngày rất là Tuyệt vời vậy. Ngon đây. Ướp ngon. ngon, mềm. Anh chị biết sao không? Con cái điều này mà không biết là cho anh Bình anh không biết. Do em mồ côi ba từ nhỏ, 1 tuổi mấy là ba mất rồi. Em lớn lên chỉ lớn với mẹ thôi. Trong công việc nó có khó khăn em cũng không dám thể hiện với mẹ. Tại vì em luôn muốn là để cho mẹ cảm thấy là mẹ an tâm khi mà em đi trên cái con đường này. Nên khi mà em gặp anh Bình á, anh cho em một cái cảm giác được che chở. Qua những cái thời gian ở bên cạnh nhau đó, em mới tự nhiên em cảm thấy là mình được giống như là một đứa con nít á, được ở bên cạnh một cái người đàn ông, một cái người trụ cột ở trong gia đình, họ che chở cho mình và mình được nhõng nhẽo. Đúng mong ước luôn đúng không? Dạ, em ở bên anh Bình em nhõng nhẽo nhiều lắm. Nên nhiều khi ảnh cũng khó chịu về cái chuyện mà em hay nhõng nhẽo quá đáng. Có góp ý rồi. Giống anh à, anh ở cạnh vợ anh hay nhõng nhẽo. Vậy luôn hả? Nấu ăn cho chồng đi. Sau bữa ăn tối, phụ nữ sẽ đi spa thư giãn.
Còn theo như kế hoạch đã định thì cánh mày râu sẽ đi bia hoặc cà phê. Nhưng thay vào đó, hai ông chồng vẫn ngồi lại bên bãi biển để trò chuyện. Em thấy chị Thúy Anh là sinh 2 em bé rồi mà rất là khỏe. Còn cô Lan mới có một đứa mà cô yếu lắm. Hồi xưa rất khỏe. Không đâu. Anh thấy rằng là phụ nữ mà mới sinh xong 18 tháng chưa ổn định thế, tại vì anh có kinh nghiệm rồi, vợ anh thế. Thì giống như bây giờ gió qua một cái là cho nên là anh em mình phải chăm sóc. Anh Bình thì anh cũng có nói rất là yêu Lan, nhưng mà có một số cái nó gọi là cá tính, và anh ấy biết là không thể nào mà bắt người mình yêu phải thay đổi được, mà sẽ khắc phục theo từng ngày thôi. Thế anh bảo là ẩn sâu đằng sau những cái sự vui vẻ đấy thì anh là một người rất nóng tính. Và Lan cũng vậy, Lan là người bộc trực, có gì là nói đó luôn. Thế nên là anh ấy muốn là hai vợ chồng lắng nghe nhau nhiều hơn, bớt đi cái sự bộc trực đó. Với cả là ra ngoài mình nghiêm túc hơn chẳng hạn. Trông anh ấy vậy thôi mà anh rất là chững chạc và đầm tính. Anh suy nghĩ rất là sâu sắc. Anh ấy nói là Lan hay lo xa. Dạ đúng rồi. Lo xa rất nhiều luôn, mà khiến anh ấy xót xa là vì bản thân Lan sẽ bị stress trước. Tức là mình lo quá trong khi thực tế nó không được như mình kỳ vọng. Mình dễ bị thất vọng. Thì anh cũng muốn là Lan bớt lo hơn. Thôi mình lo gì nữa, có người chồng hiểu mình bên cạnh là được rồi. Cái bệnh rồi. Sinh em bé thứ hai là mình sẽ lại thay đổi cách nhìn, mình sẽ thấy mọi thứ nó rất là nhẹ nhàng, và em bé nào nó cũng sẽ giống nhau. Nó sẽ theo một cái từng giai đoạn phát triển. Thế anh Khôi có than phiền gì về Không, anh Khôi nói với em một câu như thế này mà em rất là thích nè. Anh nói là thật sự trong gia đình anh á, là Thúy Anh yêu anh nhiều hơn, lo cho anh nhiều hơn, quan tâm anh nhiều hơn, chăm sóc cho anh nhiều hơn. Cho nên là anh cảm thấy là anh cần phải chỉnh đốn ảnh để anh quan tâm tới chị nhiều hơn. Có một khoảng thời gian là chị Thúy Anh rất là buồn, là bởi vì ảnh chị làm gì cho ảnh cũng kiểu như cũng không có vừa lòng á. Chị bảo là sao lúc trước em làm cái gì anh cũng thích á, còn bây giờ sao em làm gì anh cũng vậy. Thì anh có đúng như cái mà Thúy Anh có tâm sự với cả anh Bình á, là những cái điều mà cảm thấy muốn anh Khôi anh ấy thay đổi một chút. Thúy Anh và Ngọc Lan dường như đã nói hết những lời tâm sự và gửi gắm của chồng đối phương. Còn hai ông chồng đang bàn về chuyện gì? Em có hỏi là anh Khôi có phải là hiền lành dễ tính hay không, thì có nói chưa, không phải đâu. Anh là một người cũng khá là khó khăn, khắt khe với mọi thứ, và mọi thứ anh cũng luôn muốn là hoàn hảo, nhưng mà chính đôi khi đó cũng gây là một cái áp lực đối với cho chị. Mình đã chỉ sinh ra, mình sống có một lần thôi, và mình muốn một cuộc sống gì đấy của mình là thật là đẹp và có ý nghĩa. Anh luôn luôn nghĩ đến cái gì nó giống như là nó nhẹ nhàng, nhưng mà nó phải rất là chỉnh chu. Đó là cái tính cách của mình. Khi mà để vợ anh tâm sự được với mình thì anh nghĩ là cô ấy cũng muốn mình thay đổi, mình sẽ giảm bớt đi. Bởi vì đôi khi cái gì đó thì trong cuộc sống mình không nên tạo áp lực nhiều cho vợ mình. Tháng 11 đám cưới của anh thì tháng 12, một tháng sau thôi là mẹ anh bị ung thư máu. Thế cả gia đình đi chữa bệnh cho mẹ mất 1 năm trời. 1 năm sau, 2014 thì gia đình anh lại gặp một cái biến cố nữa. Người ta chỉ gặp một thứ thôi là người ta đã mệt mỏi rồi. Gia đình anh liên tục. Anh rất là cảm ơn vợ anh, là vợ anh những cái lúc đó là lúc nào chị ở bên cạnh chăm sóc bố mẹ mình, chăm sóc con cái, chăm sóc gia đình, và cùng mình không có nề hà gì, vượt qua tất cả khó khăn. Ê, còn Em là nhiều, em là hơi bị nhiều việc đấy. em là hơi, Tại vì tụi em là thôi để anh nói trước. Ok. Lan ngồi tâm sự với anh ấy thì toàn khen em thôi, bảo là Lan thì lại ngược lại, Lan bảo là em thì rất là áy náy, em thì rất là vụng về trong việc nấu bếp này. Và cô ấy nói một cái điều này anh thấy quá là đáng quý, là đến giờ em thấy rằng là điều đúng đắn nhất của em là em chọn có anh Bình là chồng của mình. Đó, hãy bắt tay. Wow. Sau những giây phút trút cạn nỗi lòng thì dường như cũng là lúc vợ chồng thêm hiểu nhau hơn. Ba là một người rất là thương vợ, thương con, và một người dành hoàn toàn cho gia đình luôn. Và kiếm được một cái người đàn ông như vậy thì rất là khó. Nói chung là cái điều này thì mẹ khen. cũng đã nói Vậy không có nhiều vậy không mà. có gì chê hết hả? Không. Lúc nãy lúc mà spa ấy, thì vợ cũng nghe Ngọc Lan chia sẻ thì hầu hết là chồng đều có những cái suy nghĩ rất là tốt về vợ.
Nhưng mà qua cái cuộc nói chuyện đấy thì vợ cũng hiểu được thêm, với cả vợ cũng nhìn nhận có thể vợ chồng mình yêu nhau lâu hơn, chung sống với nhau lâu hơn 13 năm rồi. Họ mới chỉ có 3 năm thôi, nhưng mà mình lại nhìn thấy được cái điểm mạnh của họ là quấn quýt bên nhau, thì vợ cũng muốn là vợ chồng mình từ nay về sau ấy cũng sẽ dành nhiều cái cử chỉ quan tâm nhau hơn, giữ được cái cảm xúc như những ngày đầu. Còn chồng thì có nghe Bình nói thì chồng cũng hiểu là vợ cũng bị áp lực khi mà sống cạnh chồng, bởi vì là chồng hơi cầu toàn, chồng muốn mọi thứ hoàn hảo thì ok, chồng sẽ bỏ bớt đi để làm sao mà vợ ở nhà vợ cảm thấy được sống được thoải mái hơn, chứ cũng không phải bị áp lực nhiều hơn nữa. Không, cái này là chồng phải lắng nghe, tại vì có thể đôi khi là chồng hơi quyết đoán. Thế là anh Bình nói hết à? Phải tâm sự chứ. Tâm sự hết à? Mẹ sẽ làm được. Điều đầu tiên là mẹ sẽ cố gắng tập thể dục. Điều thứ hai là mẹ sẽ cố gắng nấu một bữa cơm thật là ngon cho ba. Ha, hai ba ha. Chi? Ok không? Ok luôn. Sướng quá đi, sướng quá đi. Tiếp theo, như lịch trình của Trăng Mật Diệu Kỳ đã đưa ra, đó chính là hai đôi vợ chồng sẽ có buổi chụp hình với biển để làm ảnh lưu niệm, sau đó là ăn uống và nghỉ ngơi, để xem hai cặp đôi đã chuẩn bị tới đâu rồi nhé. Wow, có lẽ Thanh Bình đã dậy từ rất sớm, trang phục chỉnh tề đâu vào đấy rồi nè. Đây là bây giờ là một cái tiết mục mà mình muốn làm điều này từ hôm qua. Thực ra mọi người muốn biết mình chuẩn bị làm gì cho Ngọc Lan thì mọi người hãy theo mình. Và đối với Bình đây là một cái dịp để mình có thể nói những lời cảm ơn cũng như là bày tỏ cái sự yêu thương của mình với lại người vợ của mình. Đây là cái điều mà mình đã chuẩn bị. Thực ra cũng không có gì to tát đâu. Đây là những cái nỗi lòng. Bình là một người rất là thích viết thư tay. Đúng, nhưng mà công nghệ phát triển thì gần như là chúng ta không còn viết thư tay nữa. Nhưng mà đối với Bình, thư tay nó vẫn là một cái điều gì đó rất là ý nghĩa. Nó bộc lộ được cái tình cảm cũng như là cái cảm xúc của mình nhiều hơn là những dòng chữ trên máy tính. Mình sẽ để lại một chút lời nhắn cho Lan. Wow, đã rất là lâu rồi mình mới thổn thức, giống như là mới hồi hộp như thế này. Giống như là mình đang làm gì mà rất là trọng đại, nhưng mà rất là lén lút á. Hello, ăn sáng chưa? Em chưa ăn sáng, em đang có một cái kế hoạch riêng tư. Ồ, anh em mình cũng sao trùng hợp vậy? Anh cũng có kế hoạch riêng tư. Anh sao rồi? Xong chưa? Anh vừa ra check bãi biển rồi. Chà, trên bãi biển luôn á. Phải làm gì giống như là bất ngờ ập đến bão tố. Ơi, thành công nha. Chúc anh em mình gặp lại sau. Ok nhá. Ok anh. Dạ, chị cho em gửi. Có người gửi cho chị. Ai gửi? Dạ, em cũng không biết. Em chỉ có trách nhiệm là qua giao cho chị thôi. Chị cảm ơn nha. Dạ, không có chi. Thôi, chúc chị một ngày tốt lành. Chị cảm ơn nha. Bye bye chị. Ai gửi tôi trời. Gửi giờ mập của anh. Anh muốn viết ra những điều này để gửi tới em, thay cho tất cả những gì anh muốn nói. Đầu tiên, anh muốn được cảm ơn em. Cảm ơn vì em đã yêu anh. Và hôm nay, sau chuyến đi này thì anh lại cảm nhận được là tình yêu của em dành cho anh nhiều hơn nữa. Cũng đã gần 3 năm kể từ ngày mà cái nắm tay định mệnh đó. Kể từ cái ngày mà em đã cho anh nắm tay. 3 năm không phải là quá dài, mà thực sự cũng không phải là quá ngắn, để chúng ta cùng trải qua những ngày tháng thăng trầm cuộc sống.
Anh nhớ mà lúc mà mới quen á, thì em đã từng nói với anh á là chúng ta không hợp nhau, em không xứng đáng với anh, chúng ta kết thúc đi chứ đừng để nó bắt đầu. Thực sự có những lần đó anh rất là buồn, nhưng mà anh đã cố gắng giấu lại, anh không cho em biết. Và sau những lần đó thì anh luôn tự nhủ bản thân mình là tại sao mình lại phải nghe những lời đó, chắc là mình chưa tốt. Cho nên anh đã từng cố gắng rất nhiều, anh đã cố gắng rất là nhiều để thay đổi và cải thiện bản thân mình, để có thể xứng đáng với lại cái tình cảm và tình yêu của em dành cho anh. Anh luôn tin là anh sẽ làm được, vì anh thật lòng tin rằng em là người phụ nữ mà anh đã lựa chọn. Anh muốn nói với em đó là những lời xin lỗi. Anh biết là anh là một người rất là nóng nảy, có phần hơi gia trưởng. Đã cũng có những lần anh đã dùng những lời lẽ không hay để nói với em, đã khiến cho em khóc rất là nhiều. Anh sẽ kiềm chế bản thân mình, cũng như là anh sẽ cố gắng thật nhiều để cùng em nuôi dạy con cho thật tốt. Còn một điều nữa đó là em cứ việc ngủ rồi ăn đi làm xong về đi, em đừng có sợ mập nữa, tại vì bản thân em đã rất là mập rồi, cho nên không cần phải sợ nữa. Mình cứ tiếp tục nắm tay nhau đi như thế này em nhé. Và cuối cùng thì anh luôn muốn em biết rằng một điều này mà còn duy trì thì chúng ta sẽ không sợ bất cứ một điều gì khác. Đó là anh rất là yêu em, anh yêu em nhiều, vợ của anh. Em cứ luôn tin là như vậy. Suốt ngày chỉ thích làm những điều bất ngờ cho người ta thôi. Cái lá thư này là tôi sẽ lòng vô kiến, xong rồi tôi ép và tôi giấu luôn. Tôi giấu luôn, tại vì không toàn nói xấu tôi trong đây không. Bây giờ mà khóc nữa thì người ta sẽ bảo là cái đụng cái là khóc, đụng cái là khóc, cho nên là sẽ ráng. Sự là để coi tặng cái gì cho tôi đây. Trời ơi. Mua nào với cha. Ok, đi vô thay đồ. Cái này làm gì nữa vậy? Không lẽ tặng tôi cái máy giặt? Đi mẹ. Không ra được. Nên mẹ đổi mà ra. Cầm đi. Mẹ tưởng bà tặng cho máy giặt cho mẹ. Ây da. Trời mỏi quá. Nè, đây là sinh nhật mẹ đó, biết không? Trời sao mà. Đi. Cái này cày nha. Cái cày rồi ướt thì ướt nha. Cảm động nguyên dinh luôn á. Lỡ tưởng em đang nghĩ là lỡ tặng cái máy giặt đó không biết sao trở về. Hỏi đi. Con cầu xin ơn trên hãy ban cho con một em bé Anna. cầu xin ơn trên hãy ban cho con thật là nhiều quyền năng để mà con có thể làm được tất cả mọi chuyện đi. Vậy thôi hả? Chỉ vậy thôi. Rồi. Có thể làm được tất cả mọi chuyện, là đã có thể làm vợ giỏi nè, làm mẹ giỏi nè, nấu ăn giỏi nè, làm gì cũng giỏi hết trơn á, để ba yêu nhiều. Mẹ cảm ơn ba. Rồi. Lấy cái máy giặt vô. Tưởng tặng cái máy giặt á. Mắc cười. Mình có một cái một món quà. Thực ra cái này là mình chia sẻ với lại
Vậy thôi với Lan hoàn toàn không biết. Mình đã chuẩn bị một món quà cho Lan nhân dịp sinh nhật của Lan. Tại vì hai vợ chồng đều khá là thích sự bất ngờ. Nhưng trong khả năng mình thì mình sẽ chui vào một cái hộp quà và sẽ xuất hiện bất ngờ cùng với một cái bánh kem đã chuẩn bị sẵn. Mình đã biết trước là chắc chắn là mình sẽ có một cái điều gì đó, nhưng mà mình không nghĩ là ảnh có thể làm được những cái điều như thế này. Đây là cái lá thư tay, chính tay của ảnh viết, nét chữ của ảnh, làm cho Lan cảm thấy là Lan rất là hạnh phúc. Và một lần nữa Lan khẳng định rằng mình là một người phụ nữ may mắn khi mà Lan gặp được một ông chồng quá tuyệt vời như vậy. Chúc cho mẹ ngày càng xinh đẹp, ngày càng yêu ba nhiều hơn. Quan trọng nhất là phải luôn luôn khỏe mạnh để chăm sóc hai cha con. Mình hạnh phúc lắm, mỗi ngày mẹ thấy mẹ hạnh phúc nhiều hơn. Ok. Hồi hộp quá. Ok. Hello vợ. Make up xong chưa? Chồng gặp cặp đôi kia chưa? Rồi, hai bạn ấy đang ở ngoài nhà hàng ăn sáng rồi đó. À, thế ạ? Chưa thôi. Lúc nãy chồng quay gì vậy? Lúc nãy chồng đi ra ngoài nhà hàng. Tại vì chồng dậy sớm, chồng đâu biết làm gì đâu. Bây giờ là mình sẽ ra ăn sáng. Luôn luôn hài lòng là mình đã lấy đúng người. Hôm nay có lẽ không còn món quà sinh nhật nào ý nghĩa hơn với Ngọc Lan bằng chính chồng của mình. Còn Đăng Khôi từ sáng ra đã có biểu hiện bồn chồn, có vẻ như đang chuẩn bị làm một điều gì đó. Mời quý khán giả đón xem trong tập tiếp theo của Trăng Mật Diệu Kỳ.